Dropout thực hiện một việc có vẻ điên rồ là loại bỏ ngẫu nhiên các đơn vị trong mạng của bạn. Tại sao nó hoạt động rất tốt như một kỹ thuật điều chuẩn? Hãy cùng tìm hiểu trực quan hơn. Trong video trước, tôi đã đưa ra trực giác rằng Dropout loại bỏ ngẫu nhiên các đơn vị trong mạng của bạn. Vì vậy, như thể là trên mỗi lần lặp, bạn đang làm việc với một mạng neuron nhỏ hơn. Và do đó, việc sử dụng một mạng neuron nhỏ hơn có vẻ như sẽ có tác dụng điều chuẩn. Đây là một trực giác thứ hai, đó là, bạn biết đấy, hãy nhìn nó từ góc độ của một đơn vị duy nhất. Được rồi, hãy nói là cái này. Bây giờ, để đơn vị này thực hiện công việc của mình, nó có 4 đầu vào, và nó cần tạo ra một số đầu ra có ý nghĩa. Bây giờ với Dropout, các đầu vào có thể bị loại bỏ ngẫu nhiên. Bạn biết đấy, đôi khi hai đơn vị đó sẽ bị loại bỏ, đôi khi một đơn vị khác sẽ bị loại bỏ. Vì vậy, điều này có nghĩa là đơn vị này, mà tôi đang khoanh tròn màu tím, nó không thể dựa vào bất kỳ một tính năng nào, bởi vì bất kỳ một tính năng nào cũng có thể biến mất một cách ngẫu nhiên, hoặc bất kỳ một đầu vào nào của nó cũng có thể biến mất một cách ngẫu nhiên. Vì vậy, đặc biệt, nó sẽ miễn cưỡng đặt tất cả cược của mình vào, ví dụ, chỉ đầu vào này, phải không? Các trọng số sẽ miễn cưỡng đặt quá nhiều trọng số vào bất kỳ một đầu vào nào, vì nó có thể biến mất. Vì vậy, đơn vị này sẽ có động lực hơn để trải rộng trọng số này và cung cấp một chút trọng số cho mỗi trong số 4 đầu vào cho đơn vị này. Và bằng cách trải rộng các trọng số, điều này sẽ có xu hướng có tác dụng thu nhỏ bình phương chuẩn của các trọng số. Và do đó, tương tự như những gì chúng ta đã thấy với điều chuẩn L2, tác dụng của việc triển khai Dropout là nó thu nhỏ các trọng số, và tương tự như điều chuẩn L2 giúp ngăn chặn quá khớp. Nhưng hóa ra Dropout có thể được chứng minh một cách chính thức là một dạng thích ứng của điều chuẩn L2. Nhưng hình phạt L2 trên các trọng số khác nhau là khác nhau, tùy thuộc vào kích thước của các kích hoạt được nhân với trọng số đó. Nhưng để tóm tắt, có thể cho thấy rằng Dropout có tác dụng tương tự như điều chuẩn L2. Chỉ có điều chuẩn L2 được áp dụng cho các trọng số khác nhau có thể hơi khác một chút, và thậm chí còn thích ứng hơn với tỷ lệ của các đầu vào khác nhau. Thêm một chi tiết nữa cho khi bạn đang triển khai Dropout. Đây là một mạng nơi bạn có 3 tính năng đầu vào. Đây là 7 đơn vị ẩn ở đây, 7, 3, 2, 1. Vì vậy, một trong những tham số chúng ta phải chọn là Keep Prop, đó là cơ hội giữ lại một đơn vị trong mỗi lớp. Vì vậy, cũng có thể thay đổi Keep Prop theo lớp. Vì vậy, đối với lớp đầu tiên, ma trận W1 của bạn sẽ là 7 x 3, ma trận trọng số thứ hai của bạn sẽ là 7 x 7, W3 sẽ là 3 x 7, và cứ tiếp tục như vậy. Và vì vậy W2 thực sự là ma trận trọng số lớn nhất, phải không? Bởi vì chúng thực sự là tập hợp các tham số lớn nhất trong W2 là 7 x 7. Vì vậy, để giảm quá khớp của ma trận đó, có thể đối với lớp này, tôi đoán đây là lớp 2, bạn có thể có một key prop tương đối thấp, chẳng hạn 0.5. Trong khi đối với các lớp khác mà bạn có thể ít lo lắng hơn về việc quá khớp, bạn có thể có một key prop cao hơn, có thể chỉ 0.7, có thể đây là 0.7. Và sau đó đối với các lớp mà bạn không lo lắng về việc quá khớp, bạn có thể có key prop là 1.0. Để rõ ràng, đây là những con số tôi đang vẽ trên các hộp màu tím. Đây có thể là các key prop khác nhau cho các lớp khác nhau. Lưu ý rằng key prop của 1.0 có nghĩa là bạn đang giữ mọi đơn vị, và vì vậy bạn thực sự không sử dụng dropout cho lớp đó. Nhưng đối với các lớp mà bạn lo lắng hơn về việc quá khớp, thực sự là các lớp có nhiều tham số, bạn có thể đặt key prop nhỏ hơn để áp dụng một dạng dropout mạnh hơn. Nó giống như việc tăng tham số điều chuẩn lambda cho điều chuẩn L2, nơi bạn cố gắng điều chuẩn một số lớp nhiều hơn các lớp khác. Và về mặt kỹ thuật, bạn cũng có thể áp dụng dropout cho lớp đầu vào, nơi bạn có thể có một số cơ hội loại bỏ một hoặc nhiều tính năng đầu vào. Mặc dù trong thực tế, bạn thường không làm điều đó thường xuyên, và vì vậy key prop 1.0 là khá phổ biến cho lớp đầu vào. Bạn cũng có thể sử dụng một giá trị rất cao, có thể 0.9, nhưng ít có khả năng bạn muốn loại bỏ một nửa số tính năng đầu vào. Vì vậy, thông thường, key prop, nếu bạn áp dụng nó, sẽ là một số gần 1, nếu bạn thậm chí áp dụng dropout cho lớp đầu vào. Vì vậy, chỉ để tóm tắt, nếu bạn lo lắng hơn về một số lớp quá khớp so với các lớp khác, bạn có thể đặt key prop thấp hơn cho một số lớp so với các lớp khác. Nhược điểm là điều này cung cấp cho bạn nhiều siêu tham số hơn để tìm kiếm bằng cách sử dụng kiểm tra chéo. Một lựa chọn khác có thể là có một số lớp mà bạn áp dụng dropout và một số lớp mà bạn không áp dụng dropout, và sau đó chỉ có một siêu tham số. Đó là key prop cho các lớp mà bạn áp dụng dropout.
Và trước khi kết thúc, chỉ cần một vài mẹo thực hiện. Nhiều trong số các triển khai thành công đầu tiên của Dropout là cho thị giác máy tính. Vì vậy, trong thị giác máy tính, kích thước đầu vào rất lớn. Bạn đăng nhập tất cả các pixel này mà bạn hầu như không bao giờ có đủ dữ liệu. Và vì vậy Dropout rất thường xuyên được sử dụng bởi thị giác máy tính. Và có một số nhà nghiên cứu thị giác máy tính mà hầu như luôn luôn sử dụng nó như một mặc định. Nhưng thực sự, điều cần nhớ là Dropout là một kỹ thuật điều chuẩn. Nó giúp ngăn chặn quá khớp. Và vì vậy trừ khi thuật toán của tôi bị quá khớp, tôi sẽ không thực sự bận tâm để sử dụng Dropout. Vì vậy, nó được sử dụng ít thường xuyên hơn trong các lĩnh vực ứng dụng khác. Chỉ là đối với thị giác máy tính, bạn thường không có đủ dữ liệu. Vì vậy bạn hầu như luôn luôn trên 15. Đó là lý do tại sao có xu hướng có một số nhà nghiên cứu thị giác máy tính thể bởi Dropout. Nhưng trực giác không phải lúc nào cũng khái quát hóa, tôi nghĩ, cho các ngành khác. Một nhược điểm lớn của Dropout là hàm chi phí key không còn được xác định rõ ràng. Trong mỗi lần lặp, bạn đang ngẫu nhiên, bạn biết đấy, loại bỏ một loạt các nút. Và vì vậy, nếu bạn đang kiểm tra lại hiệu suất của gradient descent, thì thực sự khó hơn để kiểm tra lại rằng bạn có một hàm chi phí key được xác định rõ ràng đang đi xuống trên mỗi lần lặp. Bởi vì hàm chi phí key mà bạn đang tối ưu hóa thực sự ít được xác định rõ ràng hơn hoặc chắc chắn là khó tính toán. Vì vậy, bạn mất công cụ gỡ lỗi này để có thể vẽ một đồ thị như thế này. Vì vậy, những gì tôi thường làm là tắt Dropout, hoặc nếu bạn muốn, đặt key prep bằng 1, và sau đó chạy mã của tôi, và đảm bảo rằng nó đang giảm dần một cách đơn điệu key, và sau đó bật Dropout, và hy vọng rằng, bạn biết đấy, tôi đã không đưa vocals vào mã của mình trong quá trình Dropout, bởi vì bạn cần những cách khác, tôi đoán vậy, nhưng không vẽ những hình này để đảm bảo rằng mã của bạn đang hoạt động, gradient đang hoạt động, ngay cả với Dropout. Vì vậy, với điều đó, vẫn còn một vài kỹ thuật điều chuẩn khác đáng để bạn biết.